Tết lại Pome. Vâng ạ, cũng xin được trân trọng kính mời bác trưởng cũng đã có mặt tại sân khấu sẽ là trưởng đoàn thay cho đài gia đình. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, trong khoảnh khắc đặc biệt này một lần nữa cũng xin được ra mắt và giới thiệu đến toàn thể quý vị tân khách những nhân vật chính, chủ chốt, những thành phần vô cùng quan trọng, những nhân tố vô cùng đặc biệt cũng đã có mặt tại sân khấu, nơi mà chúng tôi hay thường ví von là khán đài hoa của hạnh phúc. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay có lẽ rằng trước khi chúng ta sẽ đến với chương trình đại lễ tân gia, một lần nữa cho phép người dẫn chương trình Gia Bảo cũng xin được thay lời cho đại gia đình cảm ơn toàn thể quý vị tân khách gần xa xa gần cũng đã có mặt vô cùng đông đủ hiện diện để tìm trở về đây để chúc mừng cho sự kiện đại lễ tân gia Đại Cát ngày hôm nay. Vâng ạ, kính thưa bà Ki cũng như kính thưa hai chị thân mến, kính thưa ông, ngày hôm nay thì cũng rất là vinh dự cho con, cho cháu, cho em có mặt tại đây được đồng hành với đại gia đình. Và trong khoảnh khắc này tất cả mọi người, các cụ công các bà đại diện cho phái đoàn đại gia đình của chúng ta cũng như những người bạn thân hữu gần xa, những người bạn đồng nghiệp của bà cũng như của đại gia đình cũng đã có mặt rất là đông đủ. Vậy nên để cảm ơn, cảm tạ đến tấm lòng vàng, đến những tâm tư tình cảm của toàn thể quý vị thì xin mời đại gia đình sẽ chuẩn bị cúi một cúi đầu thật sâu hay cho lời cảm tạ, lời cảm ơn đến toàn thể quý vị. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, trong khoảnh khắc đặc biệt này cho phép đại gia đình của chúng tôi xin phép được diện kiến cúi chào và cảm ơn đến toàn thể quý vị. Cảm ơn những chàng pháo vô tay động viên để cảm ơn khích lệ tinh thần của toàn thể quý vị rất nhiều. Và kính thưa quý vị thân mến, trong khoảnh khắc này cũng như đầu chương trình xuyên suốt trong buổi trưa ngày hôm nay, những lời ca tiếng hát, những thanh âm tình yêu và những vũ điệu tuyệt vời cũng đã gửi đến toàn thể quý vị. Đó chính là những lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất. Nhưng chúng tôi nghĩ rằng còn gì sâu sắc và đặc biệt hơn khi ngay sau đây, vâng ạ, vị đại diện trưởng đoàn của đại gia đình chúng tôi sẽ có đôi lời ngỏ thay lời cho đại gia đình sẽ gửi những lời phát biểu cảm ơn, tri ân chân thành sâu sắc nhất đến toàn thể quý vị. Ngay sau đây cháu xin được trân trọng kính mời bác trưởng, người bác đáng kính của đại gia đình sẽ có đôi lời cảm ơn đến toàn thể quý vị. Xin mời toàn thể quý vị sẽ cùng nhau chuẩn bị lắng nghe. Khi đó cái báo cáo sang Pome đại bản sang đây sang mình đi qua sang cũng lòng lùng sau sang chấm má hà đầy sang chi sai chạy chạy má kết đầy đáng ngân nói lưng chạy trắng mới chắc cũng ngải phi xong bản sam na hạt quanh má ủ hốp tôi chúc khỏi của đại giòn cảm ơn sang phò sang mê xong bản sam na phải cả hào tin xiềng sao hào tin hào chúc khỏi mi ta ti cày ti phương nữa ai nó nữa Pome nữa. Vâng ạ, cũng xin được thay lời cho đại gia đình cảm ơn bác trưởng đoàn của đại gia đình đã có đôi lời phát biểu. Có thể nói rằng lời phát biểu của bác thì không ngắn cũng không dài nhưng rất là đầy đủ chi tiết, chân thành và ý nghĩa, và đó chính là những tâm tư tình cảm, lời phát biểu cảm ơn từ tận đáy lòng để cảm ơn đến những sự hiện diện có mặt đông đủ của toàn thể quý vị. Và trong khoảnh khắc này nếu được quý vị có thể dành cho đại gia đình chúng tôi một tràng pháo vỗ tay thật lớn để cảm ơn và để chúc mừng được không ạ? Cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Và ngay sau đây kính thưa quý vị, để thay lời cho những lời cảm ơn trực tiếp sâu sắc nhất thì ngay sau đây xin mời đại gia đình sẽ có những chén rượu và ly rượu tình, ly rượu nghĩa để gửi lời cảm ơn đến toàn thể quý vị. Vâng ạ, xin mời phần ban tiếp tân sẽ di chuyển những ly rượu tình, ly rượu nghĩa trở lên sân khấu để đại gia đình sẽ gửi những lời cảm ơn trực tiếp đến toàn thể quý vị. Và trong khoảnh khắc này quý vị ơi, để giao hòa niềm vui và chúc mừng cho sự kiện trọng đại của đại gia đình chúng ta có những ly nước, chúng ta có những ly rượu, chúng ta sẽ rót đầy và cùng nhau nâng ly thật cao cùng với đại gia đình chúng tôi với khoảnh khắc đặc biệt này nào quý vị. Vâng ạ, mời quý vị chúng ta sẽ rót rượu ạ. Sau kính mới thế ngài Pome Pi Nam Hải em chu phủ lại côn háo phong gần sát lẩu háo mi năm ảo năm mi lẩu ảo lẩu háo phong gần nhỏ lẩu khinh chốt bưng hở chọc phái tây hơn đi cờ dưới này là hơn quảng làm súng hơn nào phàm ăn sau cá sống mất thế ngài Pome. Đó là cho em xin một chén. Tất cả quý vị đại gia đình ơi, chúng ta có thể nâng ly thật cao lên cùng với chúng tôi được không ạ? Và trong khoảnh khắc này để đoàn kết và để chúc mừng thì Gia Bảo xin phép hô 1, 2, 3 thì đại gia đình chúng ta hô to câu chúc mừng có được không ạ? Vâng ạ. Có gì chú bác anh chị ở bên phía dãy gỗ bên phía tay trái đâu nhỉ? Vâng ạ. Vâng ạ, Gia Bảo xin phép hô cùng với đại gia đình đây ạ. Vâng ạ, đại gia đình anh chị em thân yêu ơi. Rất tuyệt vời. Vâng, xin mời cả hai nhà thì chúng ta sẽ quây quần với nhau.
Cảm ơn toàn thể quý vị đã luôn luôn đồng hành và dành những tình cảm đặc biệt yêu thương nhất dành cho đại gia đình của chúng tôi ngày hôm nay. Vừa rồi là ly rượu tình, ly rượu nghĩa, ly rượu quý mà đại gia đình chúng tôi muốn gửi trọn tâm tư tình cảm, tình yêu thương đến toàn thể quý vị. Một lần nữa cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều và ngay sau đây cho phép gia đình của chúng tôi sẽ đi từng hàng tiệc mâm cỗ chính trực tiếp bắt tay và chúc rượu cảm ơn toàn thể quý vị. Vâng, một lần nữa cô xin được chúc mừng chào gia đình. Vâng ạ, xin mời bà cũng như các toàn